Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 24 tháng 8 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Trong chuyến công du đến Singapore, bà Harris ký thỏa thuận điều chiến hạm chiến cơ, tiếp tục cùng đấu quốc sư tử kìm hãm sự bành trướng của Bắc Kinh. Phó Tổng thống Mỹ còn có những cam kết gì ở khu vực Biển Đông? Ngoài ra, bà Harris khẳng định còn rất nhiều thời gian để phân tích sự việc Afghanistan, cố trấn an đối tác châu Á về những lời hứa của Washington sẽ không dễ dàng sụp đổ như chính quyền Kabul. Khi đó, tại chảo lửa Afghanistan, thung lũng kháng chiến đã sẵn sàng chống trả Taliban. Đấu súng ở sân bay Kabul, nhiều người thương vong. Quân đội Anh tranh thủ từng giờ sơ tán công dân. Một số tin tức đáng chú ý khác. Trung Quốc nói Mỹ có sức mạnh vô song về nghiên cứu virus corona. Đặc phái viên Mỹ kêu gọi Triều Tiên trở lại bàn đàm phán. Mưa lớn kỷ lục khiến 22 người chết, 50 người mất tích ở Mỹ. Những diễn biến mới nhất ngày 24 tháng 8 sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Trong chuyến công du tại Singapore vào hôm qua ngày 23 tháng 8, Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã ghé thăm căn cứ Hải quân Changi và thị sát tàu tấn công USS Tulsa, một chiến hạm mà Mỹ đang cập cảng ở đảo Quốc Sư Tử. Chuyến công du châu Á của bà Harris được cho là nhằm phản ứng với sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc về kinh tế và quân sự. Mỹ cam kết duy trì sự cam kết vững chắc, góp phần bảo vệ luật pháp quốc tế trên Biển Đông. Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng nỗ lực ngoại giao lần này của bà Harris không hề dễ dàng, giữa lúc chính quyền Tổng thống Joe Biden vấp phải chỉ trích trong và ngoài nước về cuộc rút quân hỗn loạn ở Afghanistan. Tại Đông Nam Á, Singapore không phải là một đồng minh chính thức của Mỹ, nhưng luôn là một trong những đối tác an ninh vững chắc nhất tại khu vực. Hai bên gắn kết chặt chẽ về thương mại, dù cho Singapore vẫn muốn cân bằng mối quan hệ giữa hai siêu cường Mỹ-Trung và chưa bao giờ có ý định chèo phe. Singapore còn sở hữu cảng lớn nhất Đông Nam Á và là quốc gia ủng hộ tuần hành tự do trên biển nhằm kiềm hãm các hành động bành trướng quân sự của Trung Quốc. Vì vậy, dĩ nhiên Mỹ muốn thắt chặt quan hệ hợp tác an ninh với Singapore để gia tăng sức mạnh ảnh hưởng ở khu vực, Phó Tổng thống Harris nhấn mạnh. Sự hiện diện của chúng tôi ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương đã trải qua lịch sử lâu dài, với những nỗ lực nhằm đảm bảo an ninh, hòa bình, tự do về thương mại, tự do tuần hành trên biển. Chúng tôi có lợi ích chiến lược để sát cánh cùng các đồng minh và đối tác ở Đông Nam Á, trong việc bảo vệ một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Cũng trong khuôn khổ chuyến công du của bà Harris, Mỹ và Singapore đã ký các thỏa thuận an ninh. Theo đó, Mỹ sẽ duy trì sự hiện diện quân sự ở khu vực thông qua việc triển khai luân phiên máy bay tuần tra biển P-8 và các tàu tấn công ven biển tới Singapore. Mặt khác, hai bên cũng đồng ý mở rộng hợp tác về an ninh mạng trong các lĩnh vực tài chính quân sự, tăng cường sự trao đổi thông tin về các mối đe dọa tấn công mạng. Mỹ và Singapore còn cam kết hợp tác chống Covid-19 và chuẩn bị ứng phó với các đại dịch tương tự trong tương lai, cũng như đồng ý thúc đẩy thêm biện pháp chống lại biến đổi khí hậu, xây dựng các thành phố thông minh và thiết lập tiêu chuẩn về công trình thân thiện với môi trường trên khắp các nước ASEAN. Cũng vào hôm qua, Phó Tổng thống Kamala Harris đã gặp gỡ Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long và Tổng thống Halima Yacob. Đôi bên đã thảo luận về các vấn đề Afghanistan. Bà Harris cho biết, hiện giờ ưu tiên hàng đầu của chúng tôi chính là sơ tán công dân Mỹ, những người Afghanistan làm việc với chúng tôi và những người Afghanistan dễ tổn thương, bao gồm cả phụ nữ và trẻ em. Bà Harris cho rằng, sau khi hoàn thành nhiệm vụ di tản, chúng ta còn rất nhiều thời gian để phân tích về tiến trình rút quân Mỹ khỏi Afghanistan. Thủ tướng Lý Hiển Long đã đề nghị cung cấp máy bay vận tải để trợ giúp cho việc di tản. Ông cho biết thêm, chúng tôi hy vọng Afghanistan sẽ không trở thành trung tâm nuôi dưỡng chủ nghĩa cực đoan một lần nữa. Theo Reuters, một quan chức cấp cao của Nhà Trắng khẳng định, chuyến thăm của bà Kamala Harris đến Singapore và Việt Nam là nhằm gửi thông điệp Washington sẽ hiện diện lâu dài ở Đông Nam Á. Thông điệp này có thể mất đi phần nào sức thuyết phục do tình hình hỗn loạn Afghanistan. Tuy vậy, nhiều chuyên gia chỉ ra điểm sáng bất ngờ của tình huống hiện tại. Đó là nhờ rút quân hoàn toàn khỏi Afghanistan, Washington sẽ có đủ nguồn lực để tập trung đối đầu với Bắc Kinh, chuyển trọng tâm từ khắc chế chủ nghĩa cực đoan sang kiểm soát tham vọng bá quyền của siêu cường châu Á. Bà Harris và các cộng sự được cho là nhân chuyến công du này để thuyết phục Đông Nam Á tin rằng sự cam kết của Mỹ là vững vàng và sẽ không dẫn đến những sự kiện đáng buồn ở Afghanistan. Sau khi kết thúc chuyến công du ở Singapore, bà Kamala Harris sẽ đáp xuống Hà Nội vào hôm nay ngày 24 tháng 8, đánh dấu lần đầu tiên một phó tổng thống Mỹ đến thăm Việt Nam. Các chỉ huy và hàng ngàn binh sĩ chống Taliban đã tập kết lực lượng tại thung lũng Panjshir, vùng đất cuối cùng của Afghanistan chưa bị Taliban kiểm soát. Hành động chuẩn bị nghênh chiến của nhóm vũ trang ở Panjshir là nhằm phản ứng việc các chiến binh Taliban đang hành quân thần tốc tiến về thung lũng. Phát ngôn viên Taliban cho rằng,
Kẻ thù ở thung lũng đã bị bao vây, nhưng nói thêm lực lượng phiến quân Hồi giáo vẫn muốn giải quyết vấn đề thông qua đối thoại. Sau khi chiếm được thủ đô Kabul, chiến binh Taliban đã thể hiện diện mạo kiềm chế và ôn hòa hơn 20 năm trước và hiện giờ họ có 2 ưu tiên cấp bách. Một là thành lập chính phủ mới, hai là thu phục vùng thung lũng Panjshir, nơi thường xuyên xuất hiện các nhóm vũ trang chiến đấu ngoan cường, đóng vai trò quan trọng trong suốt chiều dài lịch sử của Afghanistan. Thung lũng này cách thủ đô Kabul 150 km về phía đông bắc, gần như cô lập với bên ngoài, chỉ có lối vào duy nhất là một con đường nhỏ ven sông. Địa thế hiểm trở giúp thung lũng có thể phòng thủ rất hiệu quả. Vào hôm 22 tháng 8, lãnh đạo nhóm kháng chiến Ahmad Massoud cho biết, ông hy vọng có thể đàm phán hòa bình với Taliban, nhưng cũng sẵn sàng ra lệnh cho các lực lượng dân quân dồn toàn lực chiến đấu. Ông Massoud kêu gọi thiết lập một chính quyền bao quát toàn diện, đại diện cho tất cả người dân Afghanistan, bao gồm các dân tộc thiểu số. Ông khẳng định, nếu Taliban cai trị chuyên quyền thì quốc tế sẽ không công nhận chế độ đó. Trên khắp thung lũng Panjshir vẫn còn lưu dấu những tàn tích xe tăng từ thời Liên Xô, cho thấy cư dân vùng này có thể chiến đấu ác liệt như thế nào. Tuy nhiên, nhiều nhà quan sát cho biết, trong bối cảnh hiện nay, lực lượng kháng chiến có lẽ sẽ không cầm cự được lâu trước Taliban nếu như không có chi viện bên ngoài. Ông Massoud cho biết, lực lượng của mình có 6.000 chiến binh và người dân khắp nơi cũng đang đổ về tị nạn ở thung lũng Panjshir. Họ không chấp nhận Taliban và sẵn sàng cầm vũ khí đứng lên. Trong khi đó, tại sân bay Kabul, một vụ đấu súng kinh hoàng xảy ra hôm qua ngày 23 tháng 8, khiến cho một nhân viên an ninh Afghanistan thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby cho biết, sự việc dường như bắt đầu khi một phát súng kích động bắn vào lực lượng an ninh Afghanistan đang canh gác cổng vào sân bay. Lực lượng Afghanistan đã nổ súng đáp trả, họ có quyền tự vệ, quân đội Mỹ và các đồng minh cũng như vậy. Hỗn loạn ở sân bay Kabul ngày càng nghiêm trọng, tình hình trở nên khó lường hơn. Hôm thứ Năm tuần trước, quân đội Mỹ đã phải sử dụng 3 trực thăng để chở 169 công dân từ khách sạn chỉ cách 200 mét đến sân bay Hamid Karzai. Lý do là vì đám đông quá hỗn loạn và gây nguy hiểm cho bất kỳ ai tiến đến cổng phi trường. Kể từ khi Taliban giành quyền kiểm soát Kabul, đã có hàng vạn người đổ xô đến sân bay, mong muốn được di tản khẩn cấp. Ít nhất là 20 người thiệt mạng do tình trạng vỡ trận ở sân bay. Hầu hết nạn nhân tử vong do trúng đạn hay bị giẫm đạp, dồn ép vào các bức tường bê tông. Thiếu tướng William Taylor cho biết, Mỹ đang triển khai 5.800 binh sĩ tại sân bay Kabul để hỗ trợ cho việc sơ tán. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace hôm 23 tháng 8 phát biểu trên truyền hình, kêu gọi đối với nhiệm vụ sơ tán thường dân rời khỏi Afghanistan thì thời gian đang đếm bằng giờ không phải bằng tuần. Bộ trưởng khẳng định, Thủ tướng Boris Johnson trong cuộc họp G7 dĩ nhiên sẽ cố gắng thúc đẩy Mỹ lùi lại thời hạn rút quân sau ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, ông Wallace chỉ ra, Mỹ đang duy trì 6.000 quân nhân ở sân bay Kabul và một khi Washington quyết định hoàn tất quá trình sơ tán trong ngày 31 tháng 8, nước Anh và các đồng minh khác không còn lựa chọn nào khác ngoài việc rời đi theo. Vì vậy, Bộ trưởng Wallace kêu gọi quân đội khẩn trương tận dụng từng phút giây để đưa mọi người di tản ngay. Ông nói thêm, từ tháng 4 đến nay, Anh đã sơ tán cho 8.000 người, bao gồm công dân Anh và những người Afghanistan đã hỗ trợ chính phủ nước này. Ông Wallace nhìn nhận, chúng ta cần phải thành thật hiểu rằng không thể sơ tán hết mọi người có nhu cầu từ Kabul, tuy nhiên phải tận dụng mỗi giờ mỗi ngày để di tản nhiều nhất có thể. Chỉ trong 24 giờ ngày Chủ nhật vừa qua, Anh đã đưa hơn 1.300 người rời khỏi Kabul. Bên cạnh Vương quốc Anh, Pháp cũng rất lo lắng về hạn cuối sơ tán vào ngày 31 tháng 8. Ngoại trưởng Pháp Le Drian bày tỏ, có lẽ không đủ thời gian để sơ tán hết công dân và người Afghanistan đã làm việc giúp đỡ quân đội Pháp. Tổng thống Joe Biden bỏ ngỏ khả năng tiếp tục duy trì lính Mỹ hiện diện ở Kabul sau ngày 31 tháng 8. Tuy nhiên, thủ lĩnh Taliban cảnh cáo việc đó không thể diễn ra. Pháp hiện đã sơ tán hơn 1.000 người Afghanistan đến Abu Dhabi, nơi Paris thiết lập một căn cứ quân sự quan trọng. Đại sứ quán Pháp ở Afghanistan cho biết, họ đã tiếp nhận nhiều người đến tá túc sau khi Taliban giành quyền kiểm soát thủ đô. Mọi người quá sợ hãi khi nán lại nhà mình. Mỗi ngày, đại sứ quán nói rằng họ tiếp nhận một lượng lớn đơn yêu cầu khổng lồ, mong muốn sự an toàn của mình được bảo vệ ở Kabul. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm thứ Hai ngày 23 tháng 8 nói với các nhà lãnh đạo Trung Á rằng cần tránh chủ nghĩa Hồi giáo cực đoan từ Afghanistan chảy tràn vào khu vực. Ông Putin nhấn mạnh cần cô lập và kiểm soát chủ nghĩa cực đoan sau những biến cố gần đây ở Afghanistan. Đồng thời, nhà lãnh đạo Nga kêu gọi các nước hàng xóm hợp tác giám sát chặt chẽ đường dây buôn bán chất cấm từ Afghanistan. Ông Putin và các nhà lãnh đạo Trung Á cũng bày tỏ lo ngại tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS vẫn còn nhiều mầm móng ở Afghanistan. Điện Kremlin cho rằng đó là một mối đe dọa lớn cho khu vực và thế giới. Được biết, chỉ 5 ngày trước sự sụp đổ của chính quyền Kabul, Nga cùng với hai đồng minh Tajikistan và Uzbekistan đã tập trận chung ở vùng giáp biên giới Afghanistan vào hôm 10 tháng 8. Binh sĩ các nước đã sử dụng nhiều loại vũ khí mới do Nga sản xuất
bao gồm súng cầm tay, súng phun lửa và bệ phóng tên lửa đất đối không. Cuộc tập trận huy động tới 2.500 binh sĩ, cùng hàng trăm xe thiết giáp và 25 máy bay chiến đấu, nhằm siết chặt an ninh ở khu vực Trung Á, mà Moscow vốn xem là sân sau của mình. Nguồn gốc COVID-19 tiếp tục là mồi lửa thổi bùng mâu thuẫn Mỹ-Trung. Hôm qua, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân đã kêu gọi Mỹ đừng ném bùn vào người khác về giả thuyết virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Thay vào đó, Mỹ hãy tự điều tra các phòng thí nghiệm của nước này. Đầu tiên, Mỹ là nước bắt đầu nghiên cứu virus tái tổ hợp và sở hữu sức mạnh vô song trong lĩnh vực này. Mỹ cũng tài trợ và thực hiện nhiều nghiên cứu trên virus corona hơn bất kỳ quốc gia nào khác trên thế giới. Theo các báo cáo, giáo sư Paris đã bắt đầu nghiên cứu virus tái tổ hợp từ năm 1990. Nhóm của ông ấy có khả năng kết hợp và sửa đổi yếu tố di truyền của virus corona. Ông Paris từng phát biểu với truyền thông Italia vào tháng 9 năm 2020 rằng phòng thí nghiệm có khả năng tạo ra một virus mới mà không để lại dấu vết. Vì vậy, cần phải điều tra nhóm nghiên cứu của ông Paris và phòng thí nghiệm của họ để xem liệu virus corona có khả năng được tạo ra, thậm chí là đã được tạo ra rồi hay không. Trong lời cáo buộc của mình, phát ngôn viên Uông Vân Bân đã đề cập đến giáo sư Ralph Paris, tiến sĩ ngành miễn dịch học tại trường Đại học Bắc Carolina. Trước đó, Bắc Kinh đã nhiều lần kêu gọi điều tra nguồn gốc COVID-19 tại Đại học Bắc Carolina do phòng thí nghiệm của trường tiên phong về nghiên cứu virus. Đại dịch hoành hành khắp nơi trên thế giới đã gần 2 năm, nhưng nguồn gốc của nó vẫn là một bí ẩn. Trung Quốc gần đây đã từ chối thẳng thừng cho WHO tiến hành điều tra giai đoạn 2 về khởi nguồn COVID-19. Trong khi đó, cộng đồng tình báo Mỹ sắp hoàn thành cuộc điều tra độc lập về vấn đề này theo yêu cầu của Tổng thống Joe Biden. Nghị sĩ lưỡng đảng cũng gây sức ép lên chính phủ Hoa Kỳ, yêu cầu thúc đẩy Trung Quốc hợp tác và giao ra dữ liệu thô, giúp nghiên cứu triệt để COVID-19 và chuẩn bị ứng phó với những đại dịch khác trong tương lai. Mỹ và Hàn Quốc đang nỗ lực đưa Triều Tiên trở lại bàn đối thoại phi hạt nhân hóa. Hôm qua, đặc phái viên Mỹ về Triều Tiên, ông Sung Kim, đã gặp người đồng nghiệp Hàn Quốc tại thủ đô Seoul. Chuyến đi của ông Sung Kim đến Hàn Quốc diễn ra giữa lúc Washington và Seoul tập trận bắn đạn thật thường niên, một hành động mà Bình Nhưỡng cho là tập dượt chuẩn bị chiến tranh, có thể gây ra khủng hoảng an ninh trên bán đảo. Ông Sung Kim đã cố gắng hạ nhiệt căng thẳng, cho biết Mỹ không có thái độ hiếu chiến đối với Triều Tiên. Cuộc tập trận Mỹ-Hàn đang diễn ra là hoạt động lâu dài thường niên và chỉ nhằm mục đích phòng vệ. Trên thực tế là giúp củng cố an ninh cho tất cả các nước chúng ta. Ông Sung Kim kêu gọi Bình Nhưỡng trở lại bàn đàm phán. Đặc phái viên khẳng định, tôi luôn sẵn sàng gặp gỡ những người đồng nghiệp Triều Tiên vào bất kỳ lúc nào, bất kỳ nơi đâu. Mối quan hệ giữa hai miền Nam Bắc Triều đang ở trong tình trạng căng thẳng sụp sôi. Hồi tháng 6, hai nước này đã nối lại đường dây nóng sau một năm gián đoạn. Tuy nhiên, đó chỉ là một phút huy hoàng rồi chợt tắt, khi Bình Nhưỡng vào cuối tháng trước đã không tiếp tục nhận điện thoại để thể hiện sự tức giận với cuộc tập trận Mỹ-Hàn. Hiện giờ, truyền thông nhà nước Triều Tiên chưa lên tiếng về cuộc tập trận. Tuy nhiên, Washington lo ngại quốc gia bí ẩn nhất thế giới có thể sẽ tiến hành phóng thử tên lửa hay có những hành động khó đoán khác để trút bỏ cơn thịnh nộ của mình. Ít nhất 22 người chết và 50 người khác mất tích sau khi mưa lũ lớn càn quét bang Tennessee, Mỹ. Giới chức địa phương cho biết họ đang tìm kiếm từng ngôi nhà để đảm bảo không có nạn nhân mắc kẹt chưa được phát hiện. Trước đó, từ trưa thứ Bảy ngày 21 tháng 8, mưa như trút nước ở nhiều khu vực đã gây ngập lụt nghiêm trọng. Một số nơi ghi nhận lượng mưa kỷ lục đến 43 cm. Nơi chịu ảnh hưởng nghiêm trọng bậc nhất là thị trấn Waverly với hàng trăm hộ dân phải di tản khẩn cấp. Thị trưởng cho biết các nạn nhân tử nạn trong cơn mưa lũ thuộc nhiều độ tuổi khác nhau, từ trẻ em đến người già. Lũ lụt nghiêm trọng còn quật ngã cây cối, xé toạc nhiều căn nhà và cuốn trôi ô tô trên đường phố. Hiện công tác tìm kiếm cứu hộ và khắc phục hậu quả thiên tai vẫn đang tiến hành khẩn trương trên toàn bang Tennessee. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại!